chung po, mo chung po, mo chung mo, mo chung ro, mo chung lo. Cambodia, chung pu, cung pi, sam pie, sam pie rie, sam pie, cam co, cam ra, sam ra, bom ra. Cầm rộp, cầm lăng, sầm lò, sầm lành, sầm lọc, chầm lòng, chầm lạc. Cầm sắt, cầm rò, sầm buông, sầm pìa, sầm lọc, sầm lăng, sầm lo, cỏ cầu. Bề thứ ngay, cảm ơn có xâm ra vô cầm lăng. Bù chôm, dù xâm phía rết, xâm bông xâm phía. Cáo, nâng con, chia xâm lãnh cầm sát cầm rõ nâng khả nề. So chung phú is a kind of fruit here. I don't know if you have it at your country, but in like an Asian fruit. And xâm lo cà cô is a mixed vegetable soup in Cambodia. Then they want to practice writing the jo here. So again, please, you know, write by yourself, by your own, by several times until you remember how to write this one. Okay. Chừng tùng rút double consonant again. Và co chừng rô chừng co sống tốt. Ngô chừng rô chừng co. Ngô chừng rô chừng co. Nhô chừng rô chừng chô. Nô chừng đo chừng rô. Nói chừng tôi chừng rồ chẳng crong ông crong bằng crab sòng cream bằng crook ông crong cành trai bánh trọ bánh trà cành trơ cành trụ cành trùng, cành triệp, cành trọc, đàn trầy, cành trầy, môn trầy, ân trì, nâng triền, tuần triền, xong tôi bảo tuần triền, chăn trìa, trầy, cành trọc, tuần triền khách, tuần trầy xa mày, trái cần trọ bền. Kì dô cổ má tự chặt thả nắm bóng cá chung ngư cần trở. Chẳng trìa cặp chẳng trăm đám tuần truyền khách túc thừa chì. Cần trốn xung cụp tuần sái nơi khám đám ổng cồn. Trái cần trọ hai đánh trái cần tróng, bánh nâng trái cần trụ.